Ờ, Chúng ta có bài đọc, đây là một trong những bài đọc trong chương trình. Các bạn nhìn lướt qua. Okay, so there's some paragraph of the reading. Computing from basement to bedside. So what does it mean? So what can you think of this title of the reading in reference to the medical area? Briefly, we can look at the structure of the reading. So how many paragraphs? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, we have 5 paragraphs of the reading, and the title Computing from Basement to Bedside. So beside the reading text, you also have the exercise. After finishing reading, you have to do some questions. Okay, so the exercise is on reading tactic. So how many questions? We have a 10, right? So is it clear for you? Can you hear me? Các bạn có nghe rõ thầy nói không, và chúng ta có thấy được cái nội dung của bài học không? Dạ rõ thầy ơi. Em cho thầy biết rằng là chuyển giữa các cái màn hình đó, giữa cái phần PowerPoint này, cái phần bài đọc hiểu và cái phần Word đó, các bạn thấy rõ không? Ví dụ hiện giờ rằng là file Word đó, file câu hỏi đó, các bạn thấy không? Alo? Dạ nó đang hiện bài đọc đó thầy ơi. Đang hiện bài đọc thôi ha. Rồi, mới hiện bài đọc thôi. Rồi các bạn sẽ có một cái bài đọc nha. Chúng ta sẽ có một cái bài đọc, đó là The Computing from Basement to Bedside. Ok. Trước khi vào bài đọc thì chúng ta có một số ý sau đây. So you have some main idea referring to the topic for reading today. Okay. So you have the question: for what is the computer used in medicine? Right. Now you have some idea like this. The computer is one of the very useful technologies used in many areas, including medicine, right? So in medicine, we can see some purposes, some main purposes.
So the first one is medical imaging, right? Used to create images of human body for study and diagnostic. For example, MRI, okay, ultrasound, CT scans or X-rays, okay. Besides, computer also used for monitoring patient, like some machines used with the modern computer-based patient monitoring, to heart rate, blood pressure, some vital signs. Okay, and thanks to the modern computers, these records, heart rates, blood pressures, etc., automatically collected, automatically recorded. Okay. So beside this idea, we also have the help or the assistant of computer in the area of surgery. Today, with the development of the equipment, especially medical equipment used in some hospital for surgeries, so some robots. So we have the robotic devices, or some computer software are used for minimally invasive procedure, right? So you have the words invasive, minimally invasive. Okay. Mean that to invade, to cut into, for example, when we refer into the surgery, we mean that the surgeon uses some equipment, surgical equipment to invade the body of the patient. That is from the old time, but in the modern days, with the development of the equipment, so the minimally invasive procedures require so much, okay? And the next one, networks on the communication. Networks and communication, what does it mean? So computer can have the work at administrated in hospital easily, right? Also, thanks to the computer, a lot of medical database can be collected and can be stored in the computer, right? Some development in medical area can be updated, right? Can be updated thanks to the computer or through the computer. Okay. So people, especially the medical staff, can refer some knowledge, especially the updated knowledge relating to the medical, relating to their work, right? The treatment, the diagnostic, etc. They can refer to the internet, the knowledge from all over the world.
in English or any other languages via the computer, right? The last idea, consultation among the medical professional, right? So the professionals can refer to some, can make a consultation from the others colleges, from the others co-worker in another, or from medical setting, maybe in the country, maybe all over the world. Okay, they can have the assistant together through the network and communication. So generally, we can see that computer here are so very useful, are so very so essential in the area of treatment, the area of medical mission, or etc. Now that is the general idea before we come to the reading, right? So now you read the text. Okay. Okay, so now you read the first paragraph. Các bạn đọc cái đoạn đầu tiên nhé. Ok, chúng ta đọc và phân tích đoạn đầu tiên. Hiện giờ chúng ta đang ở cái bài đọc nha các bạn, cái bài đọc file PDF Computing from Basement to Bedside đấy. Nếu các bạn không thấy thì các bạn có thể phản hồi lại để thầy biết nhé. Hiện giờ chúng ta đang ở cái file PDF nội dung bài Computing from Basement to Bedside. Ok. Rồi các bạn đọc bài, chúng ta đọc bài, sau đó là các bạn sẽ phân tích nội dung câu văn, the structure of the reading, the meaning of the reading, and then try to understand in order to do the exercises of comprehension. Sẽ xử lý với đoạn số 1 các bạn. Đoạn số 1 này chúng ta có một số từ phần vocabulary, các bạn có chữ basement, basement and bedside. So what does it mean, basement and bedside? From basement to bedside. Sorry. Basement. Basement is the very big store, the ground store, right? Right. The underground, right? Basement. Sorry.
chúng ta có basement, tức là một cái nơi lưu trữ rất là to lớn, very big storage. Basement underground, tức là một cái nơi ở tầng hầm đó, dùng để lưu trữ. Những cái ngôi nhà lớn, nhà xưa họ thường có hay tầng hầm, gọi là basement. Còn bedside, right? Bedside, you know, is the bedroom, for example, or with some space quite smaller than basement. So the idea of this reading computing from basement to bedside, with the meaning that the computer from a very big one to a quite small one, right? That is the development of the technologies in computer. Như vậy chúng ta có tiêu đề của bài chính là cái sự so sánh của cái việc phát triển lĩnh vực máy tính từ cái dạng rất là lớn, lưu trữ ngay trong cái tầng hầm, phát triển đến một mức nó rất là nhỏ, có thể dùng ở ngay trên cái phòng ngủ đầu giường của mình. Đó. Tuy nhiên chúng ta không mở rộng về lĩnh vực công nghệ ở đây, mà chỉ lưu ý cái việc đưa công nghệ, đưa máy tính vào cái lĩnh vực y khoa mà thôi. So the first paragraph, the use of computers in areas related to medicine dates from the mid 1960s. Okay, this is the history, right? At that time, computers were very large, often stored in the basements because of their bunk, right? So, you have the bunk. Các bạn có cái chữ bunk này có nghĩa là cái bộ phận rất lớn, những cái bộ phận rất lớn của nó. And very costly, costly tức là rất là đắt đỏ. The main use, cái mục đích chính sử dụng của máy tính lúc đó chỉ là gì? Automating simple repetitive tasks. Đó là những cái việc rất cơ bản, đó là tính toán, những cái công việc tính toán lặp đi lặp lại thôi. Was not well suited to the complex nature. Như vậy nó không phù hợp. Was not well suited to be suited to là phù hợp với, không phù hợp lắm với cái bản chất phức tạp của lĩnh vực y khoa, gọi là complex nature of medicine. Though they had potential use in related areas, mặc dù nó có cái tiềm năng sử dụng, gọi là potential use, trong những lĩnh vực liên quan, in related areas, tức là những cái lĩnh vực mà nó đòi hỏi tính toán các cái tác vụ lặp đi lặp lại, thì nó sẽ phát huy. Nhưng với cái bản chất, với cái đặc tính phức tạp của ngành y thì khó để mà phù hợp sử dụng. Okay. Đó là at the beginning of the development of computer, so it was not well suited to the machine, right? The next one, an example of this was the use of computer to automate the creation of index medicus, an index of article published in medical journals. Và một cái minh họa cho cái việc sử dụng computer để mà
tạo ra để mà tự động trong cái việc là hệ thống các cái tài liệu y khoa, hệ thống lại các cái tài liệu y khoa gọi là index medicus, tài liệu hoặc là các cái tạp chí, báo chí, xuất bản liên quan đến lĩnh vực y. Thì đó là cái việc mà vận dụng sơ khởi của computer. Okay, that's the first application of computer into the area of medicine. They were used for creating automatically the index medicus or the index of article. Subsequently, mean that after that, the database was made available online under the name Medline, increasing speed and efficiencies in locating relevant articles. Và dần về sau thì chúng ta thấy các dữ liệu được tập hợp trên mạng và có tên là hệ thống Medline. Cái điều này nó như thế nào? Increasing speed and efficiency in locating relevant article. Thì nó chỉ giúp cái việc đó là tìm tòi và xác định hiệu quả hơn cái những cái bài báo nó liên quan đến nội dung mình cần tìm, là relevant article. Tức là người ta chỉ lên đánh chữ ra cái nội dung nào đó mình cần tìm thì nó sẽ liệt kê ra chẳng hạn như vậy. Computer also began to use in laboratory in simple testings for making the results available. Okay, so in the first paragraph, we can see the history of the very briefly history of the computer and how were the computer applied to the medicine initially. Now you come to the second paragraph. Các bạn qua đoạn số 2. Đoạn số 2 thì chúng ta thấy sẽ có một bước tiến hơn, một cái advancement of the computer in this area. However, during the 1970s, as the computer became slightly smaller and less expensive, possibilities for the use in patient care began to be explored. Okay, before we talk more of this paragraph, we can refer to the vocabulary. The second one is disseminate. Okay. Informatics, that means the science of information. Informatics là một cái khái niệm liên quan đến khoa học về thông tin. Khoa học thông tin có nghĩa là liên quan đến hệ thống lưu trữ, sắp xếp, phân loại, đánh giá, tổng hợp nguồn liên quan đến thông tin. Và khi chúng ta nói về khoa học thông tin ngành y thì các bạn có thể có từ medical informatics. The next word, từ tiếp theo
đó là disseminate, động từ disseminate có nghĩa là phân tán, to spread. Rồi các bạn có đoạn số 2 nhé. During the 1970s, những năm 70 này, computer became slightly smaller and less expensive. Đó là sự phát triển, đúng không? The development. Possibility for their use in patient care. Như vậy là đưa vào cái việc sử dụng chăm sóc bệnh nhân. Began to explore. Được khai thác. A major step forward was the establishment of medical informatics. Đó là thiết lập một cái khoa học thông tin về y khoa as a discipline, như là một cái lĩnh vực, như là một cái bộ môn, a discipline, một cái phân môn ở trong cái một cái phân ngành, là a discipline. Vào năm 1977 đó các bạn, which consider issue relating to the acquisition, analysis or dissemination of information in the healthcare process. Thì cái này chính là giải thích cho cái khái niệm đó là medical informatics. So what is medical informatics? Đó là relating to acquisition, tập hợp, analysis là phân tích, dissemination là phân phối, tập hợp, phân tích và phân phối các cái thông tin, phân tán các cái thông tin liên quan đến healthcare process. Thì đó chính là medical informatics. Như vậy là từ khóa trong đoạn văn này đó chính là medical informatics, và giải thích nó là những gì. Đó là acquisition, analysis and dissemination of information. Okay, so because of the relative low processing power of computer at the time, medical informatics that remained largely theoretical. So what does it mean? Vì cái quá trình xử lý sức mạnh, các bạn, processing the power of computer nó còn tương đối thấp, relative low. Về khả năng xử lý của máy tính nó còn khá là thấp vào thời điểm đó, cho nên là medical informatics, những cái khoa học thông tin về y khoa đó, thì vẫn chỉ rằng là ở theoretical, tức là vẫn duy trì ở dạng lý thuyết không thôi. Largely theoretical tức là nặng về lý thuyết. Còn practical use, so what about practical use? Practical uses for computer in hospital were largely limited to administration, such as keeping track of bills and sending out the invoices. Như vậy là cái việc mà thu thập, phân tích và phân phối các thông tin liên quan đến quá trình khám chữa bệnh, gọi là healthcare process, thì nó chỉ được xem như là theoretical. Cái thông tin nói chung thì chỉ là theoretical, tức là lý thuyết. Trong khi những cái thực tiễn khác như là vận dụng trong bệnh viện, rồi các cái thao tác công việc liên quan đến khám chữa bệnh trong các cái cơ sở khám chữa trị đó,
thì gọi là practical use. Đối với computer thì như thế nào? Were likely limited to administration. Như vậy là cũng có practical use nhưng chỉ giới hạn tới mức đó là administration mà thôi. Tức là chỉ giới hạn trong phạm vi quản lý mà thôi, tức là chưa đụng đến cái chuyện điều trị, chăm sóc bệnh nhân ở mức độ chẩn đoán, điều trị, rồi là xét nghiệm, vân vân và vân vân. Thì chỉ tới mức là administration, okay, limited to administration. Chẳng hạn như là gì? Keep track of bills, chẳng hạn như là theo dõi về hóa đơn, tức là tiền viện phí chẳng hạn, bills, and sending out the invoices, tức là các cái nói chung là viện phí. So this is the limitation of computer, the use of computer in hospital or in healthcare process. Và tương tự như vậy các bạn đọc đoạn tiếp theo nhé. Những năm 80 đó, những năm giữa thập niên 80 của thế kỷ thứ 20 thì phát triển như thế nào trong lĩnh vực y khoa đối với máy tính. Các bạn đọc tiếp. Main idea of paragraph number 3. Chúng ta xem cái đoạn số 3 có một số từ cần lưu ý. More practical approach. More practical approach tức là sẽ chuyển. Đoạn số 2 thì chủ yếu là theoretical nhé các bạn. Tức là cái application of the computer into the area of medicine á, nó chỉ have a limitation to the administration, tức là giới hạn trong cái nếu như là thực dụng practically đó, practically tức là ở lĩnh vực thực dụng đó thì chỉ có limitation to the administration mà thôi. Còn đa số largely thì vẫn liên quan đến lý thuyết, tức là theoretical. Computer use theoretically to the data collection. Sorry. Trong đoạn số 3 các bạn, trong đoạn số 3 thì chúng ta sẽ đi dần về cái phần practical approach, more practical approach. So với đoạn số 2, paragraph 2 đó thì chỉ tập trung phần lớn của cái vận dụng computer application into the area of medicine, chỉ giới hạn ở administration. Tức là nếu như nó thực dụng đó, thì chủ yếu là liên quan đến quản lý, đặc biệt là thanh toán các cái hóa đơn viện phí. Bây giờ chúng ta qua cái đoạn số 3 thì như thế nào? More practical approach, theoretical research was tactic. Như vậy động đến cái research các bạn, theoretical research tức là nghiên cứu lý thuyết, nhưng mà nghiên cứu lý thuyết này được thử nghiệm, được đánh giá. The fall of count, keeping track of patient records. Okay, so now we have the analysis of the reading. The development of internet from the early 19th
1990s onwards marked another phase in the use of computer in medicine. Vào đầu thập niên 90 của thế kỷ 20 đó thì đánh dấu một cái giai đoạn mới, một cái giai đoạn khác của máy tính, lĩnh vực sử dụng máy tính trong y khoa. As data could now be quickly and cheaply transmitted around the world, là thông tin có thể chuyển phát trên khắp toàn thế giới. It seems that the potential benefits of telemedicine, chúng ta có khái niệm telemedicine, mean that medicine at a distance, tức là cái việc khám chữa bệnh từ xa, the benefit, potential benefit, cái lợi ích triển vọng của cái khám chữa bệnh từ xa thông qua cái việc phát triển của hệ thống công nghệ thông tin could now be realized. This included the possibility of doctor monitoring patients remotely. Remotely tức là xa, vùng xa. Vì có khả năng là bác sĩ theo dõi bệnh nhân từ xa, using sensors on their body to capture data on vital signs and allowing the diagnosis of various conditions. Ok. Chúng ta có thể hình dung được là cái gắn kết của những sensor, những cái con chip cảm biến sensor trên cái thân thể của bệnh nhân, tức là body patient bodies, để mà có được các dữ liệu capture data về các cái dấu hiệu sinh tồn như vital signs and allowing the diagnosis of various conditions, và sẽ hỗ trợ cho cái việc chẩn đoán luôn từ xa luôn với những cái thông tin truyền như vậy. Và một cái lĩnh vực nhỏ của một cái sub area of telemedicine, we have a telesurgery, chúng ta có phẫu thuật từ xa. A branch of telemedicine would allow generally surgeon to receive advice and guidance from the specialist surgeon based on images of their operation transmitted in real time. Như vậy trong cái câu này chúng ta có hai cái khái niệm các bạn có thể hình dung được, đó là generalist surgeon và specialist surgeon. Bác sĩ giải phẫu, bác sĩ giải phẫu chuyên khoa. Thì bác sĩ giải phẫu nó đa khoa gọi là generalist surgeon, có thể tham vấn hoặc là nhận được cái sự hướng dẫn từ bác sĩ phẫu thuật chuyên khoa thông qua cái hệ thống phẫu thuật từ xa. Và hệ thống này như thế nào? Images of their operation transmitted in real time, truyền dẫn các cái hình ảnh. Operation could also be conducted at a distance without the physical presence of the surgeon. Và phẫu thuật có thể thực hiện từ xa luôn mà không có sự hiện diện của bác sĩ giải phẫu, không có sự hiện diện của bác sĩ giải phẫu luôn. Vì đó là một cái sự vận dụng tiến bộ của lĩnh vực công nghệ thông tin. Okay. That's the application of the development of computer in medicine, especially in the diagnostic of the patient from the remote area. Okay. And it's
More importantly, the brand of telemedicine is a telesurgery, so in which the surgeon can refer together in order to conduct an operation on the patient. Okay. Và chúng ta qua cái đoạn thứ và chúng ta qua đoạn thứ 5 các bạn, đoạn cuối cùng. Các bạn đọc đoạn cuối cùng nha, đọc và dịch nghĩa là đoạn cuối cùng. Số 5 các bạn, paragraph 1 chúng ta có một số cái keyword trong cái đoạn số 5 này. Thứ nhất là X-ray images. Trong đoạn có đề cập đến cái khái niệm đó là PACX, tức là Picture Archiving Communication System. Tức là hệ thống lưu trữ và truyền hình ảnh. PACX. Breakthrough. Cái chữ breakthrough này các bạn có gặp trong bài đọc trước đó liên quan đến cardiac surgery. Breakthrough có nghĩa là thành tựu, là sự phát triển, an important development, tương đương với chữ development hoặc là advancement or achievement. Trong đoạn này chúng ta có cái barrier, có cái từ khóa barriers. Barrier tức là những cái vấn đề problem, và cái barrier chính trong cái đoạn này đó chính là legal and ethical issue. Đó là vấn đề liên quan đến pháp lý, legal, và vấn đề liên quan đến đạo lý, pháp lý và đạo lý, đạo đức. Mà những vấn đề này unresolved, là chưa được giải quyết, thì chính là những cái rào cản, những cái barrier. Chúng ta có cụm từ là constraint, tức là cái cản trở, cũng tương đương với chữ barrier thôi, hoặc là difficulties, limitation. Impose, động từ impose là gắn kết, impose something on something, gắn cái gì vào cái gì đó, to force someone or something to have to deal with. Okay. It seems that with the keyword you can see some problems or some limitation of the computer in medicine, of the computer application in medicine.
Okay, now we come back to the reading. Và chúng ta quay trở lại cái nội dung đọc đoạn cuối cùng. Đây, câu đầu tiên với từ chuyển đầu tiên đó là unfortunately. Như vậy chúng ta thấy rằng là những cái nội dung trên đây đều là những cái thành tựu, những cái benefit. Okay, benefit achievement of the computer to the medicine area. So the last paragraph relates to something, so which is the barrier, which is the problem, which may be the difficulties. Okay, so you have the keyword unfortunately, right? While some of these benefits have been realized, the potential of the internet in telemedicine has yet to be fully exploited. Thì đây chính là cái unfortunately, tức là has yet to be fully exploited. Đó là cái potential của, tức là cái tiềm năng của cái internet trong lĩnh vực là khám chữa bệnh từ xa, chưa được khai thác triệt để, gọi là fully exploited. One area where the computing has been fully exploited is in the introduction of PACX, right? Picture Archiving and Communication System, là hệ thống lưu trữ và truyền hình ảnh. Gọi là PACS. Thì đây chỉ là một cái sự giới thiệu được đưa vào khai thác đầy đủ. This is the major this is a major technological breakthrough which allow X-ray imagery to be digitally acquired and stored. Chúng ta cũng dễ dàng hiểu được cái câu này, đúng không? Nó giải thích thêm cho cái PACX. So what is PACX? Nó là một cái thành tựu về công nghệ cho phép hình ảnh X-ray, X-quang được tập hợp và lưu trữ theo dạng kỹ thuật số. Thì cái này thì quá phổ biến rồi, đúng không? Đơn giản quá phổ biến. It's now seen as the standard of technology for X-ray. Đây là công nghệ chuẩn. A new medicine conform to this specification. However, despite these technological advances, barriers remain in fully integrating the technology into the daily practice. Thì mặc dù có sự tiến bộ về công nghệ nhưng mà cũng có một số cái gọi là barrier. Barrier tức là những cái cản trở, rào cản vẫn còn tồn tại trong quá trình kết hợp. Đó là fully integrating, động từ integrate là kết hợp. Kết hợp hoặc là đưa công nghệ thông tin vào các hoạt động hàng ngày, quá trình hành nghề, gọi là daily practice, gặp một số cản trở barriers. Thì hai cái cản trở mà trong cái keyword chúng ta nói đó chính là legal and ethical issues, tức là vấn đề về pháp lý cũng như là đạo lý chưa giải quyết. Impose considerable constraints on the exchange medical records in the
in the electronic forms between care provider. Chúng ta có chữ care providers, tức là chỉ đến những cái người làm công tác khám chữa bệnh, tức là bác sĩ, y tá, đội ngũ nói chung là y tế, đội ngũ y tế gọi là care providers. Thì lĩnh vực được xem như là legal and ethical issues, unresolved legal and ethical issues này nó cản trở như thế nào? Nó là tạo ra những cái cản trở đáng kể, gọi là considerable constraints, tạo ra những cái khó khăn nhất định đối với cái gì? Đối với cái việc trao đổi nha các bạn, on the exchange of the medical records. Medical record tức là cái hồ sơ bệnh án rồi đó. Medical record tức là những cái bệnh án của hồ sơ bệnh nhân chẳng hạn, hồ sơ bệnh nhân, hồ sơ bệnh án, thì nó gọi là medical record. Exchange tức là trao đổi, trao đổi trên phương diện đó là gì? Electronic form tức là dạng điện tử đó, tức là giống như file, các cái dạng định dạng, thí dụ như là file PDF, file Word hay là các cái dạng file khác mà người ta có thể chuyển đổi, trao đổi các cái vấn đề liên quan đến nội dung của medical records là hồ sơ bệnh án giữa các cái bác sĩ với nhau, giữa những nhân viên bệnh viện với nhau, gọi là care providers. Tại sao lại vậy? Tại sao lại là constraints on the exchange như vậy? Thì giải thích tiếp là this means that X-ray which technologically can be accessed from anywhere in the world may remain inaccessible to a doctor in a neighboring hospital. Chúng ta hình dung như thế nào cái giải thích này? Một ví dụ để mà giải thích cho cái gọi là unresolved legal and ethical issue nha các bạn, đó là những cái ảnh chụp X-quang chẳng hạn, thì có thể truy cập ở khắp nơi trên toàn thế giới. Nếu như một bức ảnh đó có thể truy cập khắp nơi trên mạng, ví dụ một cái X-quang nào đó, một cái tấm ảnh X-quang nào đó có thể truy cập được. Which technological can be accessed, động từ access, truy cập, can be accessed from anywhere in the world. Nhưng mà cái X-ray đó lại là như thế nào? May remain inaccessible to a doctor, lại là không thể truy cập được đối với một bác sĩ. Tức là một cái bác sĩ ở một cái bệnh viện gọi là neighboring hospital, một cái bệnh viện kế bên chẳng hạn, cái bệnh viện trong phạm vi thành phố rồi chẳng hạn, lại không thể nào dùng để làm cái cơ sở tham chiếu, tham khảo gì đó. Bởi vì về cái vấn đề pháp lý, về cái vấn đề đạo lý thì do pháp luật chưa hoặc là yếu tố pháp lý, pháp luật, yếu tố quản lý về y tế chẳng hạn, người ta chưa giải quyết, gọi là unresolved, cho nên là không thể lấy một cái X-ray ở trên internet ra để mà tham chiếu, để mà làm cơ sở đánh giá, điều trị, phân loại vân vân. Ý như vậy các bạn. Thì cái đó gọi là unresolved legal and ethical issues. Và câu cuối cùng đó là issues such as these clearly present the discipline of the medical informatics with an
ongoing challenge. Thì những vấn đề như vậy đó, vẫn còn là những cái challenging, challenging là những cái thử thách còn tiếp theo, còn dài tiếp theo, gọi là ongoing challenge do những cái cản trở như vậy. Okay. Rồi, như vậy chúng ta đã kết thúc xong cái nội dung bài đọc liên quan đến chủ đề đó là computing from basement to bedside. Sorry. Các bạn sẽ qua cái phần bài tập nhé. Phần bài tập có 10 câu liên quan đến nội dung chúng ta đã học. So, number 1, number 2, about number 3. Number 3 is a question. So you have 4 options to choose for the correct or the true idea to the medicine in the 1970s. And question number 4, what was not an issue of using information in healthcare process? Not an issue. You have some keyword like spread, acquire, and analyze. The word handling in paragraph number 3 nearly mean. So you have the word keyword in paragraph 3. And the question 6, according to the text, what is not an advantage of electronic patient records over the paper records? So this is the difference or the comparison of the electronic form and paper form. Okay, so not advantage. Can be accessed more quickly, more information can be stored, they can be supported quite easily, and they can be kept more safely. That is about number 6. Question number 7. Which of the following is closing meaning to the word conducted in paragraph number 4? So the keyword is conducted. So you know that conducted is the verb quite often used for in surgery, in operation, right? Conducted. So you have some the 4 verb made, perform, carry, or kept. So which one in similarity in meaning? Number 8, are the following statement true or false? So you have a 2 statement. A, the use of the internet in medical practice has fully been employed. So you have the
keyword is. Is not always obligatory. The word obligatory for church to perform operation in person. Right, in person. Okay. And number 9, what needs to be sold in order to enhance the electronic exchange of the medical records? You have to write down the answer for the question in 4 words. Number 10, according to the text, what is true of the X-ray used in the medical practice? So, X-ray use true. The acquisition and storage of the X-ray remain impossible. New medicine are unable to comply with. Comply with có nghĩa là theo những tiến bộ của kỹ thuật, là technical advances. This is at the cutting edge of the computer technology. Cutting edge mean that advanced. X-ray images cannot be exchanged electronically between healthcare professionals. So that is the 10 questions. Okay. Câu đầu dàng chọn từ đồng nghĩa với chữ bên rồi đúng không? Đó là chữ nào các bạn? Đó là size. Okay. Tức là liên quan đến cái này nè, basement. So number 2, which is the close meaning of Scotland's paragraph? Number 2, so you have the word expensive, right? Expensive. Costly có nghĩa là đắt đỏ trong đoạn số 2. Câu số 3 là câu nào đúng các bạn? Phát biểu câu nào đúng đây về máy tính trong lĩnh vực y khoa. Use of the computer in medicine. Chúng ta sẽ chọn cái lựa chọn đúng là câu nào đây? Computer were used in an effective diagnostic. Thực ra là vào thời điểm này thì chưa thực dụng lắm, đúng không? Cho nên không có chuyện là effective diagnostic tool được. Rồi là gì nữa? Inpatient care, không thể, đúng không? Fully inpatient care là vấn đề không thể. Rồi là computer practical use of outweigh, đây là outweigh là so sánh hơn này các bạn. Giữa hai cái đó là practical và theoretical. Thì cái giai đoạn này theoretical vẫn outweigh practical, chứ practical không thể nào hơn được nha. Cho nên cái D là lựa chọn chính xác. Okay, the next question number 4, what's not an issue of using information in healthcare process of the 1970. 1970 you have the keywords or spread. Spread chúng ta có động từ spread tương ứng với động từ discrimination, đúng không? Acquisition, đúng không?
Analyze chúng ta có danh từ là analysis trong bài rồi. Như vậy là ba cái ý này là đúng. Ba cái ý này là đúng. Cho nên cái ý còn lại không đúng. Chúng ta chọn là A. Các bạn có câu số 5 handling. Nó tương đương với to deal with thôi. Cái này đơn giản. Câu số 6 not advantage of the electronic patient record over the paper records. Thì electronic record thì nó quá là nổi trội so với paper, đúng không? Như là lưu trữ dễ dàng, chuyển đổi nhanh, truy cập tiện lợi này. Nhưng mà cái câu hỏi này là not an advantage. Thì chúng ta sẽ lựa chọn đi. Lựa chọn đi. Bởi vì dù sao paper sẽ là safely hơn, an toàn hơn. Number 7, which of the following includes meaning conduct. Chúng ta chọn động từ perform. Đây là hai cái động từ này nó thường hay sử dụng qua lại cho cái hành động phẫu thuật, cho ca phẫu thuật, như là surgery, như là danh từ operation, như là perform hay conduct. Câu số 8, câu nào đúng trong hai lựa chọn này? Thì rõ ràng câu A sai rồi, bởi vì nó có cái chữ fully, cho nên chúng ta chọn câu đúng là true. Okay. Number 9, what need to be so in order to enhance? Thì cái câu này các bạn sẽ liên quan đến đoạn cuối cùng. Nó có vấn đề, đó là vấn đề gì? Đó là vấn đề legal, vấn đề pháp lý, and ethical, vấn đề đạo lý, issue. Và câu cuối cùng đó là true. Câu nào là câu đúng? Đây, cái ý này rất rõ ràng trong cái minh họa cho cái đoạn cuối cùng. Đó là X-ray imagery cannot be exchanged electronically between the healthcare professionals. Ok. Như vậy chúng ta đã trình bày xong các cái câu hỏi liên quan đến nội dung bài Computing from basement to bedside, và chúng ta có thể kết thúc được cái buổi học hôm nay ở đây. Các bạn nếu không thắc mắc gì thì chúng ta sẽ tạm nghỉ và hẹn gặp lại buổi ngày hôm sau. Ok, goodbye.